Mùa xuân năm 1400, năm Canh Thìn, Hồ Quý Ly phế bỏ thiếu đế nhà Trần lên ngôi hoàng đế, lập nên nhà Hồ, lấy tên nước là Đại Ngu. Đám nho sĩ nhà Trần không tuân phục, quyết cầu viện vua Minh, xuất binh diệt nhà Hồ. Hồ Quý Ly cho phục kích giết sạch bè lũ nho sĩ trên đường về. Biết nhà Minh không từ bỏ ý định xâm lược, Hồ Quý Ly cho con trưởng là Hồ Nguyên Trừng xúc tiến việc xây thành Đa Bang và phòng tuyến chống giặc. Thành Đa Bang thuộc địa phận Sơn Tây, được xây dựng trên gò đất cao, chắn ngay hiểm địa ngã ba sông Bạch Hạc. Hồ Nguyên Trừng cho đóng cọc 700 dặm trên sông, không cho giặc có cơ hội tiến quân bằng thuyền lớn, tạo nên hệ thống phòng thủ kiên cố nhất của nước Việt ta từ trước tới nay, tục xưng là tường đồng vách sắt của trời Nam. Lúc bấy giờ, Hồ Quý Ly đẩy mạnh phát hành tiền giấy nhằm thu thập kim loại trong cả nước về chế tạo khí cụ quân sự và vũ khí bí mật để chống giặc Minh. Tuy nhiên, việc đó làm cho lòng dân vốn không tin phục dần chuyển sang bất mãn với nhà Hồ. Trong khi đó, tại đất Việt Trì, bên kia sông Bạch Hạc, đáng ghét, lão già Trương Phụ, hắn dám cử một Thạnh tướng quân làm thám báo. Đây là việc của bọn sĩ tốt mà. Trần Tuấn à, biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Trước đây, quân Mông Nguyên 3 lần thảm bại, cũng bởi không hiểu được người nước Nam. Nếu chúng ta muốn chinh phạt mảnh đất này, tất nhiên không được lặp lại sai lầm đó. Lòng dân nước Nam, nay ta đã thấu. Hà thủy trực Nam lưu, chúng ngư tòng Bắc Vịnh. Chỉ cần một mẻ lưới ở đây đã có thể tóm gọn cả lũ. Sao lão ngư phải nhọc công ngồi câu làm gì? Hà thủy hữu tấn thoái, chúng ngư hữu khứ hồi. Đánh một mẻ lớn cho sướng thân ta thì dễ rồi, nhưng truyền lại cho ngàn đời sau, đó mới là khó. Đại trượng phu phải biết tung hoành thiên hạ. Có tài trí thì phải dám bất chấp thủ đoạn, đứng trên thiên hạ mà nhìn xuống thế gian. Cuộc sống vốn ngắn ngủi, chỉ cần sống sao cho thỏa chí bình sinh, sao phải nghĩ xa xôi. Chỉ thỏa chí của riêng mình nhưng hại cả thiên hạ lầm than, đó là việc kẻ trí làm hay sao? Nè lão ngư, ta xem ngươi cũng am tường thế sự, ắt phải là bậc tài trí. Phàm kẻ kiêu hùng muốn thành việc lớn, ắt không ngại sinh linh đồ tháng. Có câu nhất tướng công thành vạn cốt khô. Nếu không biết bỏ đi cái đạo lý giả dối ngụy quân tử, thì làm sao mà thành đại nghiệp? Thiện ác âu chỉ là lời thế nhân, ta vốn không hề bận tâm. Nghe kiến giải thì cũng có vài phần đạo lý, nhưng thế sự vốn vô thường. Nước Việt ta có tích giả tràng, không biết ngươi đã nghe qua chưa? Kẻ trí thường tính già quá non, cuối cùng cũng chỉ là giả tràng xe cát. Ta quả không làm người, tiếc là đạo bất đồng bất tương di mưu. Ngày sau gặp lại chúng ta ắt đối nghịch. Bảo trọng. Bẩm Hồ Nguyên Trừng tướng quân, việc đổi tiền giấy tại huyện này đã xong. Tiền đồng tiền sắt thu gom được rất sung túc, hiện có thể hồi thành Đa Bang bất kỳ lúc nào. Kẻ đó là ai vậy tướng quân? Là cường địch. Hắn có tài trí nhưng cũng đầy dã tâm thủ đoạn. Nếu là tướng của quân Minh, sẽ là mối họa lớn về sau. Ắt ta phải giết. Tháng 9, mùa thu năm 1406, quân Minh đổ bộ sang nước Việt ta. Trương Phụ nhận chức đại tướng, Mộc Thạnh làm phó tướng.
quân số đông đảo, dã tâm bừng bừng, mưu đồ vượt đường thủy đánh thẳng vào thành Đa Bang. Mộc Thạnh sau khi tìm hiểu dân tình nước Nam, biết lòng dân không theo nhà Hồ, liền xuất kế thả ván gỗ khắc bài hịch trên sông với khẩu hiệu phò trần diệt Hồ. Bởi lòng dân không theo nhà Hồ nên quân Minh tiến quân, người dân không phản kháng. Quân Minh từ đó đạt được cái binh thế to lớn, từng bước kèm kẹp thành Đa Bang. Tình thế ngày một nguy cấp. Giang sơn còn hay mất đã gần trong sớm tối. Bẩm đại tướng quân, mưu kế của Mộc Thạnh tướng quân để giúp quân ta có được đại thế, công hạ Đa Bang chỉ còn trong sớm tối. Xin tướng quân thưởng hậu. Hồ ngôn loạn ngữ, thành kia chưa hạ, công đâu mà đòi thưởng. Mày nói ai hồ ngôn? Các người lúc ra trận thì trốn tránh, hỏi kế sách thì câm mồm. Chẳng khác gì lũ rùa rụt đầu mà bây giờ đòi lên tiếng sao? Theo Mộc Thạnh tướng quân, trận này chúng ta nên đánh như thế nào đây? Hồ Quý Ly tuy gian trá, nhưng bày binh bố trận hồ đồ. Hán Thương chỉ là con rối để hắn thao túng. Duy chỉ có tên đại tướng Nguyên Trừng là kẻ đáng gờm. Hắn cho đóng cọc giăng xích tất cả các ngã sông. Đường sông không thể đánh. Quân lực mạnh nhất đều tập trung ở Đa Bang. Thế thủ như bàn thạch, tường cao hào sâu. Nhưng đằng trước có một bãi cát rộng 400 trượng, dài 600 trượng. Theo ta tính toán, 2 ngày nữa là đêm rằm, nước sông rút xuống cạn. Quân ta có thể đổ bộ ở đây, áp tải vũ khí công thành, đột kích ngay trong đêm. Hảo kế, quá không hổ danh là phó tướng của ta. Chỉ có điều, thiên quân vạn mã qua cầu độc mộc. Trước bãi cát này là một đồn nhỏ trấn thủ. Quân ta muốn thần tốc vượt sông, ắt đồn này phải chiếm. Một tướng quân có cao kiến gì hay không vậy? Giao cho ta 1000 tinh binh. Giờ này ngày mai, đại kỳ quân Minh sẽ cấm trên thành Đa Bang. Việc quân không phải là việc chơi. Chúng ta hành quân ngàn dặm, qua bao mưu kế mới đạt được đại thế này. Tất phải hành sự cẩn trọng. Thứ cho ta nói thẳng, 1000 binh kia ta không thể giao cho người đi chịu chết được. Tướng quân quá coi thường Thạnh ta rồi. Chúng ta thân làm đại tướng, lo trước sợ sau, đại nghiệp làm sao thành được. Nếu như tướng quân không tin, ta nguyện lập quân lệnh trạng. Một mai thất bại quay về, tính mạng Mộc Thạnh ta tùy tướng quân xử trí. Nhưng mà có công ắt có thưởng. Nếu diệt thành, mong tướng quân giao lại binh phù, để ta tạm chỉ huy toàn quân công hạ Đa Bang. Tiểu tử to gan, muốn soán đoạt đại quyền hay sao? Việc này không phải ngươi có thể can vào, chỉ xem Trương tướng quân có dám hay là không mà thôi. Sao, Trương tướng quân, ngài có dám cùng ta cược ván này không? Quân bay đâu? Lập quân lệnh trạng. Thứ cho mặt tướng nhiều chuyện. Tại sao đại tướng quân lại chấp nhận cuồng ngôn của tên tiểu tử đó? Hắn bại thì quân ta tổn thất, giả như hắn thắng, chẳng phải sẽ uy hiếp đại quyền của tướng quân hay sao? Ta nuôi quân không cần kẻ nghi ngờ quyết định của chủ tướng. Ngươi không cần phải dạy ta cách dùng người. Mặt tướng nào dám, tướng quân tha tội. Tên tiểu tử Mộc Thạnh, hắn ta đã không biết kính trời sợ đất, thì ta sẽ khiến cho hắn phải chôn thay nơi này. Đêm nay giờ Tý, Mộc Thạnh còn 1000 quân công chiếm Tiền Đồn. Xin tướng quân cân nhắc, đây có thể là âm mưu quỷ kế của kẻ địch, làm hao tổn binh lực quân ta. Theo tin tình báo của quân ta, quả thực Mộc Thạnh và Trương Phụ có mâu thuẫn. Hơn nữa, Mộc Thạnh là kẻ đã nghĩ ra kế thả ván gỗ trên sông.
Người này mưu kế âm hiểm, phải diệt trừ. Tướng quân, đại chiến cận kề, không nên mắc kế của địch. Đa Bang ta tuy vững chắc, nhưng binh lực so với quân Minh vẫn chênh lệch rất nhiều. Này phó tướng cô giặc âm mưu phục kích chiếm đồn, rõ ràng là muốn dùng đồn này làm chỗ đặt chân để công hạ thành ta. Quả như tướng quân nói, khi nước rút trước mặt thành sẽ lộ ra bãi cát rộng, quân giặc sẽ tấn công ồ ạt lấy thịt đè người. Nếu để mất, tình thế vô cùng nguy kịch. Nếu vậy, ta liền cử đại quân ra thủ nơi tiền đồn, khóa chặt mặt sông. Địch thấy quân ta đông đảo, sẽ không dám đem quân phục kích. Đồn kia giữ được, ắt Đa Bang bất bại. Nhưng nếu ta cử đại quân phòng thủ, Mộc Thạnh ắt sẽ không dám tiến công. Cơ hội diệt trừ phó tướng của địch sẽ trôi theo dòng nước. Cơ hội ngàn năm không thể bỏ phí. Mộc Thạnh lần này như cá nằm trên thớt, không giết hắn, ngày sau ắt thành đại họa. Nếu đem quân cố thủ, ắt để lọt con cá lớn Mộc Thạnh. Nhưng muốn ngư ông đắc lợi, lấy đầu hắn, phải chấp nhận nguy hiểm. Dẫn binh vào hiểm địa, binh nhiều thì địch phát hiện, binh quá ít thì lại quá nguy hiểm. Tướng quân, Đa Bang thành cao hào sâu, là tường đồng vách sắt của Đại Ngu. Chúng ta nên thủ vững đánh chắc là hơn. Đa Bang ta tuy vững, nhưng kẻ thù giả tâm sẽ không được. Lại nói lòng dân đang xao động, nếu giết được Mộc Thạnh, ắt sĩ khí quân ta sẽ đại tăng, lòng dân lại sẽ nhẹ tay. Hành động lần này quá mạo hiểm, lại không thuận theo chiến lược thủ vững Đa Bang. Nhất định Thái Thượng Hoàng sẽ không chuẩn tấu, xin tướng quân suy xét. Ý ta đã quyết, dù là nguy hiểm trùng trùng, dù là nghịch ý Thượng Hoàng, nhưng so với ngàn vạn bá tánh, với cả ngàn dặm non sông nước Việt này, chút nguy hiểm đó thì có xá gì. Nói ta nghe, các ngươi có sợ chết hay không? Thề quyết tự giữ đồn sông, thưa tướng quân. Nếu tướng quân đã quyết, xin để thuộc hạ đi thay. Ngài còn phải gánh vác trọng trách thủ thành, tuyệt đối không được liều lĩnh. Được, giết Mộc Thạnh, Đa Bang bất bại. Giết Mộc Thạnh, giết Mộc Thạnh, giết Mộc Thạnh, giết Mộc Thạnh. Ta còn tưởng ngươi tài ba cỡ nào mà khiến trung tướng của ta e ngại. Hóa ra cũng chỉ là một tên dắt mũi chưa sạch. Hôm nay chết dưới tay ta, ngươi còn lời nào trăn trối hay không? Ai là kẻ đi săn, ai là thú bị săn, còn chưa biết. Kẻ thức thời là Trang Tuấn Kiệt, kẻ ngu trung cho người đi chết đi. Hôm nay sẽ trả đủ mối thù với Hồ Quy Ly. Đám tướng già các ngươi tên nào cũng đầu óc hồ đồ. Chính các ngươi mới là kẻ nên chết sớm đi mà nhường chỗ cho người khác. Ngươi tưởng trong quân nhà Hồ ai cũng trung nghĩa như tên Hồ Nguyên Trần sao? Phò Trần giết Hồ. Thầy chết trung thành với tướng quân, công hạ Đa Bang. Cấp báo, quân phục kích Mộc Thạnh đã thất bại, tiền động đã mất, quân Minh đang tiến công sát chân thành. Tất cả lui ra. Thân là con trưởng, lẽ ra phải kế thừa ý chí của ta, dùng cơ trí trời ban để mưu đồ việc lớn gồm thâu thiên hạ. Bây giờ các ngươi cũng đã hiểu tại sao ngôi kia ta không truyền cho ngươi rồi chứ. Lần này ngươi cãi lời ta, làm hao binh tổn tướng, quân tâm sao động. Ngươi biết lỗi rồi chứ.
đại chiến trước mắt không thể chần chờ bất quyết. Thứ vũ khí mà bấy lâu nay ta cho thu thập đồng sắt để chế tạo, giờ đã sẵn sàng chưa? Bẩm thượng quan, thần cơ sang báo đã sẵn sàng. Được lắm. Hãy cho bọn phương Bắc biết Giang Sơn Đại Ngu này là của Hồ Quý Ly ta, để chúng không bao giờ dám nam hạ lần nữa. Mọi việc xin theo ý của thượng quan. Non xanh còn đó, nước biếc còn đây. Đa ban thành bại, hồi sau phân định.